Người Việt Nam ơi, khỏe không bạn? Ok, hôm nay mình sẽ làm món nấu phở chiên bạn. Làm gì bạn? Dễ lắm. Tiếng Quang pin nè, đừng nhắm mắt. Ok, bắt đầu đây là cái bé ở đây, bí ở bé bí xanh. Ok. Rồi, kẻ bí ở bé xanh bạn, cắt ra. Chắc Quang mua rau lộn. Chắc rau này nó phải rau đắng. Chắc đắng không sao hết, sắc ra bỏ bên, mình lẹ sắc ra sắc kiểu như đó, đẹp chưa? Ok, bỏ bên. Ngò cải, cắt cái đục này ra, cắt các xỉ này cái này vào, cho thơm. Đấy, bỏ bên. Sao ạ? Cà chua 3-4 miếng các bạn. Bỏ bên. Ui cẩn là hạt đây. Để sướng vào. Ok, rồi đi, bỏ bên, thoải mái. Đấy, cắt xong rồi á. Đây là rice noodle or phở cuốn. Làm này này. Lần đầu Quang ăn này á, Quang ăn bên quán Rap and Roll đã. Lần đầu ăn khá ngon ghê không bạn. Đấy. Mở ra, chờ xí, mở một miếng này ra, cắt xuống đây, cắt một nải nữa đó, sắc ra đẹp đi. Đẹp ghê. Một tô phở cuốn rồi vô dầu, không phải nửa tô, đây là Quang đang bỏ nửa tô vô thôi ấy, còn nửa tô sau á Quang là sắc cái bị sốt thôi ở cái bạn. Quang quá mình chiên nhiều đó, chiên nửa tô đây, chiên nhiều ở đó. Chiên vàng khe rồi bán hợp này ra đi. Tắt cái lửa đi. Là cái dâu này bạn, mình đổ bên đó, bên cái tô quán bọt gạo con nóng đấy. Còn này tô bẩn nước, phở cuốn của mình phở bẩn nước. Mình xào lên nha, mình xào lên đó, mình bỏ dâu em này ghé, mình xào lên cho nó ấm lên. Đồ chỉnh vô. Xào xong xỉ rồi bán. Có gì á. Đấy. Sắp ra.
nhiều đấy. Hành tây vô, cà chua vô, rồi vô xì muối. Thì đây là gia vị bún bò Huế. Bỏ xí vô đi cho đỏ đẹp. Sao đấy? Sao ạ? Lát cái bò vào. Em bỏ xì muối vào bạn, xính nữa thôi, không bỏ nhiều. Because mình bỏ xì dầu luôn. Và vô 2 muỗng đi. Vì một muỗng dầu hô à, nó không phải dầu hô. Bởi vì oyster sauce là dầu hào. Thấy chưa? Xì đường. Ok. Ok, thịt bò sắp chín rồi bạn. Cải mình vị ngò mình đi vào vô. Bạn bỏ cái rau vô á là cái nước nó ra bạn, không có cái nước nó ra. Còn còn một muỗng bột bắp thì 2 muỗng nước vô đây. Đó, vào vô. Thì mình vào vô. Có béo, có đặc, chứ phải béo, đặc mà. Chiên mình tắt. Chiên mình thử đi bạn. Ngon ghê. Bạn từng mặn thêm nữa bạn. Xì dầu đi. Xong rồi. Đây là một dĩa phở chiên cầu quang. Ai thèm bây giờ con ăn nha. Đừng một dột nha. Đây là phở chiên bạn. So đây là sốt Maggi hot and sweet. So đây là hơi cay, hơi ngọt vì hơi chua bạn.
Sốt này ngon bạn. Còn bạn hồi cần chấm thêm á, chấm nước mắm thêm đi bạn, và qua muốn chấm sốt này đó. Miệng đi đấy, miệng này đó, vô này mở miệng ra đó, ngon không đó, vô này, thèm chảy nước miếng lắm bạn, vô này. Rất là ngon bạn, quá ngon. Hồi quán chiên thì cái bán phở nữa rất ăn ở bạn, rồi phải để miếng mềm mềm kiểu này. Ngon này sống bạn. Và ăn một cái này bên rock and roll, nó không phải rock and roll, rap and roll bạn. Quán phải đúng bên trước là quán đang làm kiểu quán thích ăn thế đó, miếng này nè đó, như là thèm chặt miếng bạn. Quá ngon. Hết luôn không bạn. Cho mình sốt luôn. Ngon, ngon, ngon. Cái gà này ngon bạn. Qua nghĩ này cái gà không đắng, và đắng mà ngon bạn. Ăn bên rap and roll là hơi ớn, because bên rap and roll á là có chiên hết các bạn. Rất là ngon. Giòn cải trắng bạn. Chắc quán chắc món gì trong Việt Nam là quán thích nhất ăn á là phở, sau là bánh ướt và bánh cuốn và bánh xèo. Một cái gì nó bảo đủ sức ăn luôn bạn, nó ẩn nhiêu còn rau cải đắng nè, cà chua rất chua nè, và sức ngọt nè, đẻo nè. Mềm giòn. Cho hết luôn bạn. Quá ngon. Ngoài quán đám cưới các bạn.
Còn làm một dĩa này cho khách bàn ăn luôn. Quá ngon. Wow. Ngon vậy sớm bạn ơi. Ok, đã là hết clip rồi bạn. Mai mình gặp nhau lại.